Bạn có bao giờ cảm thấy cuộc sống quá nặng nề vì những thứ bạn cố chấp không thể buông không? Những muộn phiền quá khứ, những mối quan hệ không còn ý nghĩa, tất cả chỉ khiến bạn thêm mệt mỏi. Nhưng nếu bạn dám buông bỏ, bạn sẽ tìm thấy sự tự do và bình yên đích thực. Trong video này, bạn sẽ khám phá ra tại sao càng nắm giữ, bạn càng đau khổ. Bí quyết buông bỏ giúp tâm an nhiên, sống nhẹ nhàng hơn. Buông bỏ không phải từ bỏ, mà là cách giúp bạn hạnh phúc hơn. Xem ngay để tìm lại sự bình yên trong tâm hồn. Video này dành cho những ai đang mệt mỏi vì áp lực cuộc sống, tình cảm, công việc. Người muốn tìm kiếm sự bình an và sống an nhiên hơn. Người đang trên hành trình giác ngộ và phát triển bản thân. Con người sống trong đời, từ tình cảm đến công việc, từ những ân tình nhỏ nhặt đến những tổn thương sâu sắc, đều có lúc cảm thấy ai đó nợ mình một lời xin lỗi, một sự đền đáp hay một chút công bằng. Nhưng khi còn giữ suy nghĩ ấy, lòng sẽ không bao giờ thực sự bình an. Một người có thể sống thoải mái khi họ hiểu rằng mọi thứ xảy ra trong đời đều là nhân duyên, đều có lý do của nó. Nếu ai đó từng làm bạn tổn thương, có thể đó là một món nợ bạn và họ đã vay mượn từ kiếp trước. Nếu bạn đã làm nhiều điều tốt nhưng không nhận được hồi đáp, có lẽ kiếp trước bạn cũng từng mắc nợ ai đó. Khi nhìn cuộc sống bằng con mắt nhân quả, ta sẽ không còn chấp niệm về chuyện ai đúng ai sai, ai phải ai trái. Cảm giác bị nợ là một gánh nặng tâm trí. Người ta có thể oán trách vì yêu thương mà không được đáp lại, có thể giận dữ vì đã giúp đỡ mà không được ghi nhận. Nhưng khi bạn đã trả hết nghiệp, bạn sẽ không còn mong đợi sự báo đáp từ người khác. Bạn giúp đỡ vì tấm lòng, không phải để đổi lấy sự biết ơn. Bạn yêu thương vì đó là bản chất của mình, không phải vì muốn nhận lại điều gì. Bạn không còn đòi hỏi công bằng từ người khác, bởi bạn biết rằng công bằng thật sự đã nằm sẵn trong luật nhân quả. Khi bạn không còn cảm giác ai đó nợ mình, cũng là lúc tâm bạn thật sự nhẹ nhàng. Bạn sẽ không còn trách cứ ai đã rời đi, ai đã phản bội, ai đã không trân trọng mình. Bạn sẽ thấy mọi người đến và đi trong đời như những con thuyền trên dòng sông. Có lúc hội ngộ, có lúc chia xa. Duyên đến thì vui, duyên hết thì mỉm cười buông tay. Hạnh phúc không nằm ở việc ai đó phải trả lại cho bạn điều gì. Hạnh phúc nằm ở chỗ bạn không còn thấy mình bị thiếu, không còn đòi hỏi điều gì từ bất cứ ai. Đến một lúc nào đó, bạn sẽ nhận ra người duy nhất có thể làm mình tổn thương chính là bản thân mình. Và người duy nhất có thể giải thoát mình cũng chỉ có mình mà thôi. Khi bạn đã trả hết nghiệp, bạn sẽ không còn mong chờ những lời xin lỗi, không còn tìm kiếm sự công bằng, không còn trông đợi ai đó đến để xoa dịu vết thương trong lòng. Bạn sẽ hiểu rằng tất cả mọi sự xảy ra trong đời đều là bài học. Và khi bài học kết thúc, bạn không cần phải quay đầu nhìn lại. Người sống mà không còn thấy ai nợ mình chính là người đã đạt được sự tự do trong tâm hồn. Không vướng mắc, không oán hận, không mong cầu, chỉ đơn giản là chấp nhận buông bỏ và tiếp tục bước đi với một trái tim bình yên. Dấu hiệu thứ 7 cho thấy bạn đã trả hết nghiệp chính là khi bạn hành xử từ bi, không để lại nghiệp mới. Nghiệp không chỉ là những gì ta đã gây ra trong quá khứ, mà còn là cách ta phản ứng với cuộc sống hiện tại. Một người còn vướng mắc trong nghiệp chướng sẽ dễ dàng bị cảm xúc lấn át, phản ứng bằng sân hận, trách móc hoặc nuôi dưỡng những suy nghĩ tiêu cực. Nhưng khi một người đã thực sự trả hết nghiệp, họ không còn hành xử theo bản năng của tham sân si, mà lấy từ bi làm gốc rễ, trí tuệ làm ánh sáng soi đường. Từ bi không có nghĩa là yếu đuối, không có nghĩa là để người khác lợi dụng. Từ bi là biết buông bỏ những gì không đáng giữ, không nuôi dưỡng lòng oán hận, không phản ứng tiêu cực dù gặp phải điều trái ý nghịch lòng. Khi một người đã trả hết nghiệp, họ không còn để tâm đến việc hơn thua, thắng bại. Họ hiểu rằng mỗi con người đều đang đi trên hành trình nhân quả của riêng mình, và những gì xảy ra đều có lý do của nó. Khi ta hành xử với từ bi, ta không còn tạo thêm nghiệp mới. Nếu ai đó làm tổn thương ta, thay vì đáp trả bằng oán hận, ta chọn cách tha thứ. Nếu ai đó lừa dối ta, thay vì phản ứng với sự tức giận, ta chọn cách buông bỏ. Khi ta biết thương người, biết hiểu cho hoàn cảnh của người khác, ta không chỉ giúp họ
mà còn giúp chính mình. Người đã trả hết nghiệp sẽ không còn tranh cãi đúng sai, không còn chấp vào danh lợi, không còn tìm kiếm sự công nhận từ người khác. Họ hiểu rằng tất cả những gì ta làm trong đời này đều sẽ để lại dấu ấn trong nhân quả. Và mỗi lời nói, mỗi hành động, mỗi suy nghĩ của ta hôm nay chính là hạt giống cho tương lai. Khi bạn hành xử từ bi, bạn không còn để lại nghiệp mới. Bạn sống một đời không nuối tiếc, không oán than, không vướng bận những chuyện không cần thiết. Bạn hiểu rằng điều quan trọng không phải là ai đúng ai sai, mà là tâm bạn có bình yên hay không. Khi tâm an, mọi thứ bên ngoài đều không còn quan trọng nữa. Người có trí tuệ không để bản thân bị cuốn vào vòng xoáy nhân quả của kẻ khác. Nếu ai đó đối xử tệ với bạn, thay vì phản ứng theo cách họ mong đợi, bạn chỉ đơn giản mỉm cười và bước đi. Bạn không để lại oán hận, không giữ trong lòng những điều làm tổn thương mình. Đó chính là cách để không tạo nghiệp mới, không vướng mắc vào những phiền não không cần thiết. Khi bạn đạt đến trạng thái này, bạn sẽ thấy cuộc đời nhẹ nhàng hơn, không còn vướng bận vào những điều nhỏ nhặt. Bạn sẽ thấy rằng mọi thứ đến và đi đều theo duyên, không có gì là mãi mãi. Và điều duy nhất bạn có thể làm là sống thật trọn vẹn với hiện tại. Lấy lòng từ bi mà đối xử với mọi người, lấy trí tuệ mà soi sáng con đường của chính mình. Người thực sự trả hết nghiệp không phải là người không còn gặp thử thách trong cuộc sống, mà là người biết đối diện với mọi việc bằng tâm an nhiên, không oán giận, không nuối tiếc, không tạo thêm dây trói buộc cho chính mình. Khi hành xử từ bi, bạn không chỉ giải thoát bản thân khỏi nghiệp chướng, mà còn gieo nhân lành cho những ngày tháng sắp tới. Một cuộc đời thanh thản nhẹ nhàng, không vướng bận chính là dấu hiệu rõ ràng nhất cho thấy bạn đã thực sự trả hết nghiệp. Dấu hiệu thứ 8 cho thấy bạn đã trả hết nghiệp chính là khi bạn sống một cuộc đời giản đơn nhưng đầy đủ. Trong cuộc sống, con người luôn bị cuốn vào những mong cầu, tranh đấu, hơn thua. Chúng ta nghĩ rằng càng có nhiều, càng sở hữu nhiều thì cuộc đời sẽ hạnh phúc hơn. Nhưng thực tế, khi bạn đã trả hết nghiệp, bạn không còn chạy theo những thứ phù du nữa. Bạn hiểu rằng hạnh phúc không nằm ở vật chất, danh vọng hay địa vị, mà nằm ở sự đủ đầy trong tâm hồn. Sống giản đơn không có nghĩa là thiếu thốn, mà là biết đủ. Khi tâm không còn khát khao những thứ xa xỉ, không còn so sánh mình với người khác, không còn bị cuốn vào vòng xoáy của tham sân si, đó chính là lúc bạn đã thực sự thoát khỏi những nghiệp chướng của quá khứ. Bạn không còn bị ràng buộc bởi những ham muốn vô tận, không còn chạy theo những thứ không thuộc về mình. Một người đã trả hết nghiệp sẽ không còn bị cuốn vào những ham muốn phù phiếm. Họ không tìm kiếm sự công nhận từ người khác, không cần chứng tỏ bản thân, không còn khao khát sự hoàn hảo. Họ chỉ đơn giản sống với những gì mình có, trân trọng từng khoảnh khắc của hiện tại. Họ không cần quá nhiều tiền bạc, không cần một ngôi nhà thật lớn, không cần danh tiếng vang xa. Họ chỉ cần một cuộc sống yên bình, một tâm hồn nhẹ nhàng, một nơi để về và những người thương yêu. Sống giản đơn nhưng đầy đủ, nghĩa là bạn hiểu giá trị của những điều nhỏ bé. Một bữa cơm đạm bạc nhưng ấm áp tình thân. Một ngày làm việc trôi qua mà không vướng bận lo âu. Một buổi chiều tĩnh lặng đọc sách bên tách trà. Tất cả những điều tưởng chừng giản dị ấy lại mang đến sự đủ đầy thực sự. Người sống giản đơn không phải là người từ bỏ tất cả, mà là người biết chọn lựa những gì thật sự quan trọng. Cuộc đời không cần quá nhiều thứ để trở nên trọn vẹn. Khi bạn buông bỏ những mong cầu dư thừa, bạn mới có thể tận hưởng những gì thực sự thuộc về mình. Người càng ít mong cầu, càng ít phiền não. Người càng ít tính toán, càng ít đau khổ. Một người đã trả hết nghiệp sẽ không còn thấy bản thân thiếu thốn bất cứ điều gì, vì trong lòng họ đã đủ đầy. Sống giản đơn là biết cách buông bỏ những gì không cần thiết, không níu kéo những thứ không còn thuộc về mình. Nếu một mối quan hệ không còn mang lại niềm vui, họ sẵn sàng rời đi. Nếu một công việc không còn ý nghĩa, họ có thể bắt đầu lại. Họ không bị ràng buộc bởi những thứ bên ngoài, không để vật chất điều khiển cuộc sống của mình. Người sống giản đơn nhưng đầy đủ là người hiểu rằng điều quan trọng nhất không phải là có bao nhiêu tài sản, mà là có bao nhiêu bình yên trong tâm hồn. Họ trân trọng từng phút giây của hiện tại, không tiếc nuối quá khứ, không lo lắng cho tương lai. Họ biết rằng
Cuộc đời này vốn dĩ vô thường, và điều duy nhất chúng ta có thể làm là sống thật trọn vẹn với những gì mình có. Đến một lúc nào đó, khi bạn nhận ra mình không còn cần quá nhiều thứ để hạnh phúc, khi bạn có thể cười ngay cả khi chẳng có gì trong tay, khi bạn cảm thấy cuộc đời mình đủ đầy dù chẳng sở hữu gì to lớn, đó chính là dấu hiệu rõ ràng nhất cho thấy bạn đã trả hết nghiệp. Bởi khi không còn nghiệp, bạn không còn thiếu, cũng không còn mong cầu. Bạn chỉ đơn giản là chính mình, sống một cuộc đời bình dị nhưng trọn vẹn, không lo âu, không vướng bận, không đau khổ. Một cuộc đời như thế chẳng phải là đáng mơ ước hay sao? Dấu hiệu thứ 9 cho thấy bạn đã trả hết nghiệp chính là khi bạn có một giấc ngủ ngon, không còn mộng mị. Giấc ngủ là tấm gương phản chiếu tâm hồn. Một người mang nhiều lo âu, phiền não hoặc còn vướng mắc trong những nghiệp chướng quá khứ thường không thể có một giấc ngủ yên bình. Họ trằn trọc giữa đêm, bị ám ảnh bởi những ký ức đau buồn, hoặc giấc mơ liên tục kéo họ về những điều chưa thể buông bỏ. Nhưng khi một người đã trả hết nghiệp, tâm hồn trở nên thanh thản, nhẹ nhàng, không còn vướng bận những dằn vặt cũ. Giấc ngủ cũng trở nên sâu lắng an nhiên. Những giấc mơ đầy biến động, những cơn ác mộng chập chờn hay sự gián đoạn trong giấc ngủ chính là biểu hiện của một tâm hồn chưa được giải thoát. Khi bạn còn nợ ai đó điều gì, hoặc còn ôm giữ oán hận, giấc ngủ sẽ bị ảnh hưởng. Bạn có thể mơ thấy những người trong quá khứ, những chuyện cũ tái hiện, những tình huống chưa thể giải quyết xuất hiện lặp đi lặp lại trong giấc mơ. Điều này không chỉ là do tâm lý, mà còn có căn nguyên sâu xa từ nhân quả. Nghiệp chưa dứt thì tâm chưa yên. Khi một người vẫn còn bị ràng buộc bởi những duyên nợ cũ, tâm thức họ vẫn còn dao động, chưa thực sự buông xả, chưa hoàn toàn tự tại. Do đó, trong giấc ngủ, tiềm thức sẽ tiếp tục vẽ ra những điều họ chưa thể giải quyết. Khi một người đã trả hết nghiệp, họ không còn mang theo gánh nặng tâm lý hay những vết thương lòng. Họ đã tha thứ cho người khác, buông bỏ oán hận, không còn nuối tiếc hay mong cầu những điều ngoài tầm tay. Họ sống trong hiện tại, không để quá khứ đeo bám, cũng không lo lắng về tương lai. Chính vì vậy, tâm họ nhẹ nhàng, không còn bị mộng mị quấy rầy. Một người có giấc ngủ ngon là người đã đạt được sự bình an từ trong tâm. Họ không còn những suy nghĩ rối ren kéo dài trước khi ngủ, không còn giật mình giữa đêm vì những nỗi sợ hãi vô hình. Họ nhắm mắt lại và chìm vào giấc ngủ một cách tự nhiên, không cần gượng ép. Họ thức dậy với một tinh thần sảng khoái, không còn cảm giác mệt mỏi vì những giấc mơ nặng nề. Để có được một giấc ngủ ngon không mộng mị, điều quan trọng nhất là biết buông bỏ. Không chỉ buông bỏ những lo lắng thường ngày, mà còn buông bỏ những oán hận, những nỗi đau quá khứ. Khi bạn tha thứ cho ai đó, không phải vì họ xứng đáng, mà vì bạn xứng đáng với sự bình yên. Khi bạn không còn mong cầu quá nhiều, không còn giữ chấp niệm về những điều không thể thay đổi, bạn sẽ cảm nhận được sự thư thái từ bên trong. Sống đơn giản, suy nghĩ đơn giản, tâm hồn cũng trở nên đơn thuần. Khi đó, giấc ngủ sẽ không còn bị xáo trộn bởi những giấc mơ phức tạp. Một người có tâm hồn thanh tịnh, dù chỉ ngủ vài giờ, cũng đủ để cảm thấy tràn đầy năng lượng. Ngược lại, một người đầy phiền não, dù ngủ cả đêm, vẫn có thể thức dậy trong trạng thái mệt mỏi. Giấc ngủ là món quà của tạo hóa, là khoảnh khắc tâm trí được nghỉ ngơi, được buông xả hoàn toàn. Khi bạn có thể ngủ ngon, đó là dấu hiệu cho thấy tâm bạn đã tĩnh lặng, không còn bị ràng buộc bởi nghiệp cũ. Đó cũng là một trong những biểu hiện rõ ràng nhất của sự giải thoát. Khi bạn không còn mắc nợ ai, không còn dằn vặt điều gì, không còn tiếc nuối những gì đã qua. Một giấc ngủ yên bình là một dấu hiệu của sự tự do. Một tâm hồn không còn mộng mị là một tâm hồn đã thật sự buông xả. Dấu hiệu thứ 10 cho thấy bạn đã trả hết nghiệp chính là khi bạn không còn bị những cảm xúc tiêu cực chi phối. Cảm xúc tiêu cực như giận dữ, oán hận, sợ hãi, đố kỵ, tham lam hay đau khổ là những thứ trói buộc con người vào vòng xoáy luân hồi của nghiệp quả. Chúng không chỉ làm khổ tâm hồn mà còn ảnh hưởng đến hành vi, tạo ra những nghiệp mới. Khi một người vẫn còn bị những cảm xúc ấy dẫn dắt,
nghĩa là họ vẫn còn vướng bận những món nợ nhân quả chưa trả xong. Nhưng khi tâm hồn trở nên an nhiên, không còn bị cảm xúc tiêu cực lấn át, đó là dấu hiệu cho thấy nghiệp đã dần tiêu tan. Mỗi cảm xúc tiêu cực đều có căn nguyên từ quá khứ. Giận dữ có thể đến từ những tổn thương chưa lành, đố kỵ xuất phát từ sự thiếu thốn, sợ hãi hình thành từ những bất an chưa được hóa giải. Những cảm xúc này không tự nhiên sinh ra, mà là kết quả của những duyên nghiệp trước đây, của những suy nghĩ và hành động trong quá khứ. Khi chúng vẫn còn tồn tại và chi phối bạn, nghĩa là bạn vẫn chưa thật sự buông bỏ, vẫn còn vướng mắc vào vòng xoáy của nghiệp báo. Những người còn nợ nghiệp thường dễ bị cảm xúc tiêu cực lấn át. Họ phản ứng mạnh mẽ trước những điều không như ý, dễ nổi nóng, dễ buồn bã, dễ sân hận với người khác. Họ khó kiểm soát suy nghĩ của mình, dễ bị cuốn vào những vòng lặp đau khổ. Điều này không chỉ khiến họ tự làm khổ bản thân, mà còn gieo thêm nghiệp mới, kéo dài sự ràng buộc của chính mình. Khi một người đã trả hết nghiệp, họ không còn để những cảm xúc tiêu cực kiểm soát. Họ có thể gặp chuyện không như ý mà vẫn giữ được bình tĩnh, có thể bị người khác đối xử không tốt mà vẫn không mang lòng oán giận. Họ không còn phản ứng theo bản năng, mà thấu hiểu sâu sắc rằng mọi việc xảy ra đều có nguyên nhân của nó. Và cách tốt nhất để thoát khỏi khổ đau là buông bỏ chấp niệm. Một người đã trả hết nghiệp không phải là người không còn cảm xúc, mà là người không để cảm xúc tiêu cực chi phối. Họ có thể buồn, nhưng không để nỗi buồn nhấn chìm. Họ có thể tức giận, nhưng biết cách chuyển hóa để không gây tổn thương cho mình và người khác. Họ có thể cảm thấy thất vọng, nhưng không vì thế mà mất đi lòng tin vào cuộc sống, để không còn bị cảm xúc tiêu cực lấn át. Điều quan trọng nhất là biết chuyển hóa. Khi giận dữ, thay vì bộc phát hay kìm nén, hãy học cách quan sát cơn giận mà không phán xét. Khi buồn bã, thay vì đắm chìm trong nỗi đau, hãy tìm cách nhìn sâu vào nguyên nhân của nó. Khi sợ hãi, thay vì trốn tránh, hãy dũng cảm đối diện với những gì khiến bạn lo lắng. Chuyển hóa không có nghĩa là phủ nhận hay đàn áp cảm xúc, mà là học cách hiểu và chấp nhận chúng một cách bình thản. Khi bạn hiểu rằng mọi cảm xúc đều là tạm thời, rằng giận dữ rồi cũng qua đi, đau khổ rồi cũng lắng xuống, bạn sẽ không còn bị chúng chi phối nữa. Khi một người không còn bị những cảm xúc tiêu cực lấn át, họ có thể sống nhẹ nhàng và tự do. Họ không còn bị quá khứ kéo lùi, không còn để những hoàn cảnh bên ngoài làm chủ tâm hồn mình. Họ sống trong hiện tại, không bị ám ảnh bởi những gì đã qua, không lo sợ những gì chưa đến. Họ bình an từ bên trong, và đó chính là dấu hiệu rõ ràng nhất cho thấy họ đã trả hết nghiệp. Một tâm hồn không còn bị cảm xúc tiêu cực chi phối là một tâm hồn đã giải thoát. Khi bạn không còn giận dữ, không còn oán hận, không còn lo âu, đó là lúc bạn thật sự tự do. Khi một người không còn bị những cảm xúc tiêu cực chi phối, đó không chỉ là dấu hiệu của việc trả hết nghiệp, mà còn là biểu hiện của một tâm hồn đã được giải phóng. Tâm an tĩnh, lòng không vướng bận, con người tự nhiên bước đi trong đời một cách nhẹ nhàng, không còn bị ngoại cảnh lay động, không còn để những đau thương quá khứ hay lo âu tương lai làm chủ cuộc sống. Chúng ta đến với cuộc đời này để học cách yêu thương, học cách bao dung, học cách hiểu mình và hiểu người. Khi những cảm xúc tiêu cực không còn trói buộc, ta mới thực sự sống đúng với bản chất thuần khiết của tâm hồn, một tâm hồn tràn đầy từ bi và trí tuệ. Lúc đó, mỗi ngày trôi qua không còn là chuỗi ngày chịu đựng, mà là một hành trình của sự thức tỉnh, của niềm hạnh phúc sâu lắng, không phụ thuộc vào bất kỳ điều gì bên ngoài. Sống một đời không bị cảm xúc tiêu cực chi phối không có nghĩa là không còn những biến cố hay thử thách. Nhưng khi ta đã trả hết nghiệp, ta sẽ đối diện với mọi thứ bằng một thái độ vững vàng, không còn chao đảo trước những sóng gió. Ta hiểu rằng tất cả đều đến rồi đi, rằng mọi điều xảy ra đều là cơ hội để ta học hỏi và trưởng thành. Đó chính là sự tự do đích thực, một sự tự do không đến từ vật chất hay hoàn cảnh, mà đến từ chính tâm hồn ta. Khi không còn giận dữ, không còn oán trách, không còn sợ hãi, chính là khi ta thực sự bước vào đời với một trái tim rộng mở và một tinh thần an nhiên. Nếu một ngày nào đó bạn nhận ra rằng mình có thể mỉm cười,
ngay cả khi đối diện với những điều không như ý. Có thể tha thứ thay vì oán giận, có thể buông bỏ thay vì níu giữ. Thì hãy biết rằng bạn đã bước đi thật xa trên con đường trả nghiệp. Và ở nơi cuối con đường ấy không phải là sự mất mát hay trống rỗng, mà là một đời sống bình an, hạnh phúc và trọn vẹn từ bên trong. Dấu hiệu thứ 11, bạn đã trả hết nghiệp là cuộc sống trở nên ý nghĩa hơn. Cuộc sống trở nên ý nghĩa hơn không phải vì ta có nhiều hơn, đạt được nhiều hơn, mà vì ta đã hiểu rõ bản chất của mọi điều xảy ra xung quanh mình. Khi ta trả hết nghiệp, tâm không còn oán trách, lòng không còn day dứt, ta tự nhiên thấy mỗi ngày trôi qua đều có giá trị riêng của nó. Khi xưa, ta có thể từng theo đuổi những điều phù phiếm, những thứ tưởng chừng sẽ mang lại hạnh phúc, nhưng rồi chỉ toàn nhận về sự hụt hẫng. Ta từng đặt kỳ vọng vào người khác, mong chờ sự đền đáp, để rồi lại thất vọng khi nhận ra mọi thứ không như ý muốn. Nhưng khi nghiệp đã trả xong, ta hiểu rằng ý nghĩa của cuộc sống không nằm ở sự kiểm soát hay sở hữu, mà nằm ở sự trọn vẹn trong từng khoảnh khắc, trong từng việc mình làm và trong từng mối nhân duyên đi qua đời mình. Mỗi ngày ta thức dậy với một lòng biết ơn sâu sắc. Biết ơn vì ta vẫn còn có cơ hội để trải nghiệm, để yêu thương, để sẻ chia. Ta không còn sống vội vã hay chạy theo những điều vô nghĩa. Ta tìm thấy niềm vui trong những điều giản đơn, một buổi sáng yên bình, một lời hỏi thăm chân thành, một sự giúp đỡ dù nhỏ nhưng xuất phát từ tâm. Khi nghiệp đã trả xong, ta không còn hỏi cuộc sống này có ý nghĩa gì, mà thay vào đó ta tự mình tạo ra ý nghĩa cho cuộc sống. Ta không còn đi tìm hạnh phúc ở bên ngoài, vì ta đã nhận ra rằng hạnh phúc thực sự nằm ngay trong cách ta suy nghĩ, trong cách ta đối đãi với mọi thứ xung quanh. Và rồi ta sống mà không còn nuối tiếc quá khứ, không còn lo lắng về tương lai. Ta sống trong hiện tại, trọn vẹn với chính mình, trọn vẹn với cuộc đời. Khi ấy, mỗi ngày trôi qua không còn là những ngày vô nghĩa, mà là những ngày đáng sống. Mỗi phút giây đều trở thành một món quà quý giá mà ta trân trọng hết lòng. Dấu hiệu thứ 12 cho thấy bạn đã trả hết nghiệp chính là khi những điềm lành bắt đầu xuất hiện trong cuộc sống. Những điềm lành không chỉ là những sự kiện may mắn xảy đến một cách ngẫu nhiên, mà thực chất là kết quả của sự chuyển hóa từ bên trong. Khi tâm bạn thanh tịnh, hành vi bạn thiện lành và nghiệp cũ đã được hóa giải, tự nhiên những điều tốt đẹp sẽ đến với bạn như một hệ quả tất yếu của nhân quả. Trong cuộc sống, có những khoảnh khắc chúng ta cảm nhận được một sự thay đổi vô hình, nhưng rõ ràng, những khó khăn từng làm bạn lao đao nay bỗng nhiên được giải quyết một cách nhẹ nhàng. Những con người từng mang lại phiền muộn cho bạn giờ đã rời đi, hoặc thay đổi theo hướng tích cực. Công việc, các mối quan hệ, sức khỏe tinh thần, tất cả bỗng trở nên thuận lợi hơn, dễ dàng hơn. Những điềm lành có thể xuất hiện dưới nhiều hình thức, như công việc hanh thông. Bạn không còn gặp những trắc trở vô lý, không còn phải đối mặt với những thất bại lặp đi lặp lại như trước. Mọi thứ đến với bạn một cách suôn sẻ, và ngay cả khi có thử thách, bạn cũng có thể vượt qua một cách nhẹ nhàng. Như sức khỏe cải thiện, cơ thể bạn trở nên khỏe mạnh hơn, giấc ngủ ngon hơn, tinh thần minh mẫn hơn. Bạn không còn mắc phải những căn bệnh tái đi tái lại, không còn cảm thấy nặng nề hay mệt mỏi vô cớ. Như gặp được người tốt, những người đến với bạn đều mang lại sự giúp đỡ, sự sẻ chia, sự yêu thương. Những mối quan hệ độc hại dần biến mất, thay vào đó là những kết nối mang lại sự bình an và hạnh phúc. Như tâm an nhiên trước mọi hoàn cảnh, bạn không còn cảm thấy lo lắng bất an hay bị cuốn theo những cảm xúc tiêu cực. Ngay cả khi đối diện với thử thách, bạn vẫn giữ được sự bình tĩnh và sáng suốt. Như có những cơ hội bất ngờ, bạn có thể nhận được một lời đề nghị công việc tốt hơn, một khoản tài chính giúp bạn giải quyết vấn đề, hay một hướng đi mới mở ra đúng lúc bạn cần. Những điềm lành không phải là sự ngẫu nhiên, mà là sự phản chiếu của trạng thái tâm thức và nghiệp lực. Khi một người còn nợ nghiệp, họ thường phải đối diện với những thử thách để trả cho xong những món nợ từ quá khứ. Những khó khăn trắc trở và phiền não chính là cơ hội để họ học hỏi, để trưởng thành và chuộc lại những gì đã tạo ra.
Nhưng khi nghiệp đã trả xong, khi tâm đã trong sáng, khi không còn vướng mắc vào những món nợ cũ, cuộc đời sẽ chuyển hướng theo chiều tích cực. Lúc này, bạn không còn bị ràng buộc bởi những hệ quả xấu từ quá khứ, mà bắt đầu gặt hái những trái ngọt từ những hạt giống thiện lành bạn đã gieo. Một tâm hồn an vui sẽ hấp dẫn những điều tốt đẹp. Khi bạn không còn sân hận, bạn sẽ thu hút những người yêu thương bạn thật lòng. Khi bạn không còn lo âu, bạn sẽ cảm nhận được sự bình yên trong từng khoảnh khắc. Khi bạn sống với lòng từ bi và trí tuệ, cuộc sống của bạn sẽ tràn đầy những phước lành. Dù nghiệp cũ đã được trả, nhưng nếu không cẩn thận, con người vẫn có thể tạo ra nghiệp mới. Vì vậy, để duy trì những điềm lành, bạn cần tiếp tục sống một cách tỉnh thức và thiện lành. Giữ tâm trong sạch, tức là luôn hướng đến những suy nghĩ tích cực, không để mình bị cuốn vào những oán hận hay tham lam. Làm việc thiện, tức là giúp đỡ người khác, sống một cách chân thành, chia sẻ những gì mình có mà không mong cầu lợi ích cá nhân. Hành xử từ bi, tức là đối xử với mọi người bằng lòng nhân ái, không gây tổn thương, không gieo thêm nghiệp xấu. Biết buông bỏ, tức là không bám víu vào những gì không thuộc về mình, không cố chấp với quá khứ hay lo lắng về tương lai. Khi những điều tốt đẹp đến với bạn, đừng cho rằng đó chỉ là sự may mắn, mà hãy hiểu rằng đó là kết quả của một hành trình dài mà bạn đã nỗ lực để chuyển hóa. Đón nhận những điềm lành với lòng biết ơn sẽ giúp bạn tiếp tục duy trì phước báu và sống một cuộc đời ý nghĩa hơn. Những điềm lành không phải là dấu hiệu của sự may rủi, mà là minh chứng cho một tâm hồn đã thanh thản, một nghiệp lực đã hóa giải và một cuộc đời đang tiến về phía ánh sáng.